sông còn núi, xen lẫn xuân thủy hữu tình, khu di tích Ngã Ba Đồng Lộc. 40 năm trước thì hy sinh của 10 cô gái Ngã Ba Đồng Lộc để tính sương máu thì toàn đến nơi này. Trên kia là Ngã Ba Đồng Lộc tượng đài đấy. Cảm nhận được thiêng liêng. Chúng ta thọc chuông. Đại tưởng niệm lần toàn đồi núi.